Xin chào quý vị và các bạn. Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong mục review các sản phẩm máy hàn. Và như chúng ta đã biết, với yêu cầu ngày càng cao của người sử dụng, đặc biệt là về độ an toàn của thiết bị, thì hãng Jasic có cho ra mắt một dòng sản phẩm mới, đó là máy hàn ROHS 200. Máy hàn có hai chức năng hàn que và hàn tích. Máy có công suất từ 20 đến 200A và sử dụng dòng điện 220V. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu thiết bị được cho là có độ an toàn cực cao này. Trước tiên chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu cấu tạo bên ngoài của máy ROHS 200. Các bạn có thể thấy là máy có thiết kế rất bắt mắt. Phía bên hông trái của máy đó là logo Công. Các bạn cũng nên chú ý điểm này để tránh các tình trạng là khi chúng ta mua phải các loại mặt hàng nhái, mặt hàng giả. Đây các bạn có thấy là phía bên hông trái của máy là logo Công, sử dụng logo mới. Và phía bên hông phải là logo Jasic. Và tại Việt Nam thì Công là nhà phân phối độc quyền của Jasic. Đó là phần cấu tạo bên ngoài. Còn các nút chức năng điều khiển thì máy có thiết kế rất thân thiện với cả người sử dụng, rất là dễ để sử dụng. Các bạn có thấy đây là nút công tắc điều chỉnh dòng hàn từ 20 đến 200A. Đây là công tắc chuyển chức năng hàn que hoặc hàn tích. Và hai đèn báo đây là đèn báo quá nhiệt và đèn báo quá dòng. Và một đặc điểm nổi bật nữa của máy ROHS 200 đó là máy sử dụng cấp bảo vệ IP225. Và so với các loại máy hàn khác trên thị trường thì đây là một cấp bảo vệ khá cao, cho phép máy làm việc được với thời tiết mưa nhỏ và chịu được các va đập vừa phải. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu phần cấu tạo của máy ROHS 200, đồng thời cũng tìm hiểu nguyên nhân tại sao ROHS 200 được cho là một thiết bị có độ an toàn rất cao. Trước tiên các bạn có thể thấy là phía bên ngoài của máy có các tấm bảo vệ. Đây các bạn có thể thấy các tấm bảo vệ ở phía chân máy nữa. Đây, các tấm bảo vệ này giúp cho là khi máy xảy ra va chạm thì đều không bị bóp méo, ảnh hưởng gì đến thiết bị cả. Tiếp theo là phía bên trong. Các bạn có thể thấy đây là phần bo mạch chính đã được bảo vệ bằng một lớp nhôm có tác dụng là để chống bụi, chống nước, cũng như là để làm mát cho bộ phận bo mạch chính này. Đây các bạn thấy đây là lớp bảo vệ nhôm. Tiếp theo đó là các phần bo mạch phía bên ngoài thì đều được bọc một lớp cốt nhựa, cũng có tác dụng tương tự, đó là để chống bụi, cách điện. Và phần bảo vệ cuối cùng đó là một lớp mica. Đây là lớp mica, và lớp mica này sẽ bảo vệ toàn bộ phần linh kiện phía trong của máy. Và sau đây chúng ta sẽ đến với phần vận hành máy ROHS 200 và cảm nhận trước tiên mà trước khi mà chúng ta vận hành máy. Các bạn có thể thấy là khi tôi bật công tắc nguồn, chúng ta có thể nghe rõ tiếng quạt gió ở phía trong rất là to và khỏe. Điều này đảm bảo là máy có một độ tản nhiệt rất cao. Và đặc điểm thứ hai là khi mà tôi tắt công tắc nguồn thì phải sau 5 đến 10 giây các bạn có thể thấy là cái tiếng quạt gió phía trong này mới tắt. Nó đảm bảo độ bền cho các linh kiện phía trong, là sau khi vừa hoạt động xong thì vẫn còn đang nóng thì phải có một quãng thời gian chờ phía sau khi mà quạt vẫn tiếp tục hoạt động. Và máy ROHS 200 thì có thể hàn được que 4 ly. Máy hàn rất khỏe. Ngoài độ an toàn cao thì máy còn hàn rất khỏe. Chúng tôi sau đây sẽ thực hành hàn que 4 ly ở dòng điện là 180A. Vậy là vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu máy hàn ROHS 200 của hãng Jasic. Và các bạn có thể thấy là ngoài các tính năng ưu việt như độ an toàn cao, máy hàn khỏe,
thì máy có thiết kế vô cùng nhỏ gọn và chỉ với 5,2 kg thôi. Và hy vọng ROHS 200 sẽ là một trong những công cụ giúp các bạn thực hiện được công việc của mình một cách tốt hơn. Hẹn gặp lại các bạn trong các clip tiếp theo.